Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Một công thức nấu chè trôi nước vô cùng mềm dẻo và thơm ngon. Không cần phải pha thêm bất cứ nguyên liệu gì, chỉ cần một loại bột nếp. Không cần phải dùng cân để cân các nguyên liệu. Là một món ăn mà Hana muốn chia sẻ tuần này với cô bác, anh chị và các bạn cho ngày lễ Tết hàng thực sắp tới. Nếu thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Đây là gói đậu xanh 400g. Mình sẽ lấy 1/2 là khoảng 200g. Sau khi rửa thật sạch, cho nước ấm vào, ngâm đậu xanh 2 tiếng cho đậu xanh nở. Sau 2 tiếng, đem đậu xanh đi rửa một lần nữa cho thật là sạch. Cho vào nồi và cho nước vào ngập mặt đậu khoảng 5 cm. Mình sẽ đậy nắp lại nấu cho tới khi đậu xanh sôi. Nấu đậu xanh cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý kẻo trào ra bếp. Sau khi sôi thì mình nấu thêm khoảng 5 phút nữa. Sau 5 phút, chắc bỏ hết phần nước và phần bọt trên mặt đậu. Cho son đậu trở lại bếp, dàn đều ra, đậy nắp lại. Mình sẽ nấu ở lửa nhỏ khoảng 5 phút nữa, hoặc cho tới khi đậu xanh mềm thì mình tắt bếp. Khi đậu xanh đã mềm hoàn toàn, mình sẽ nghiền đậu. Khi đậu còn nóng, làm như vậy phần đậu dễ nát hơn. Hoặc nếu cô bác, anh chị và các bạn có máy xay, mình cho vào xay cũng được. Nhưng Hana hay nghiền như vậy, mình ăn có phần đậu bên trong rất là ngon hơn là mình nghiền nhuyễn. Để phần nhân được đậm đà và thơm ngon hơn thì Hana cho thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối, 1,5 muỗng canh đường cát và nửa chén nước cốt dừa. Mình sẽ trộn đều lên, xào nhân ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi đậu xanh rút hết phần nước cốt dừa lại. Thời gian xào đậu từ 8 tới 10 phút. Cô bác, anh chị và các bạn đừng xào đậu khô quá, ăn không ngon. Hoặc nếu nhão quá một chút mình khó bắt nhân và viên chè nấu xong không được tròn. Khi nhân nguội thì mình bắt đầu chia nhân. Mỗi viên nhân mình chia khoảng một trái chanh nhỏ là được. Hana cân thử khoảng 25g trên một viên, hoặc nếu cô bác, anh chị và các bạn thích lớn hơn, nhỏ hơn tùy ý. Nhân này mình có thể làm trước, sau khi làm xong chia viên, mình bọc kín lại cho vào tủ lạnh, khi nào làm lấy ra. Xong phần nhân, mình chuẩn bị phần bột. Đây là gói bột nếp Thái 500g. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ hiệu bột nào cũng được. Mình cho vào tô 1/2 gói khoảng 250g. Cho vào từ từ 800ml nước, khuấy đều lên. Sau đó đậy lại và để qua đêm. Mình làm như vậy thì phần bột sẽ dẻo mịn và bột thơm, không bị hôi mùi bột. Khi ngâm bột để qua đêm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ lấy cái rổ để đậy. Vì nếu mà mình đậy hầm quá, thời tiết nóng, bột dễ bị chua. Qua ngày hôm sau, trước khi làm, mình sẽ chắc bỏ hết phần nước trong trên mặt bột. Cô bác, anh chị và các bạn cố gắng chắc càng nhiều càng tốt. Sau đó cho từ từ 1/2 gói bột nếp còn lại vào, vừa cho vừa trộn. Mình đừng cho vào một lần, kẻo bột bị khô. Chỉ cần bột cảm thấy mềm tay là được. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình cho hết 1/2 gói bột nếp vào, bột vẫn còn bị nhão, là do cô bác, anh chị và các bạn chắc còn nhiều nước trong tô. Lúc này mình cũng có thể cho thêm một ít bột nếp bên ngoài, không nhất thiết phải đúng một gói là 500g. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ cho Hana xin một like, một bình luận phía dưới để kênh của Hana luôn được tiếp cận với nhiều người. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Bột đạt là sau khi nhồi xong, bột rất mềm và mịn. Đặc biệt là cô bác, anh chị và các bạn lấy thử một ít bột. Mình bóp vào tay,
bột không bị nứt ra là được. Với gói bột này, Hana làm còn dư một ít, cân thử khoảng 85 gram. Sau đó mình sẽ bọc kín bột lại và để 15 phút cho bột nghỉ. Trong thời gian chờ bột nghỉ thì mình sẽ đi nấu phần nước đường. Đun sôi 1 lít nước. Khi nước sôi cho vào 1,5 chén đường cát. Hana cân thử khoảng 300 gram và 1/4 chén gừng cắt nhỏ. Lượng gừng cho vào tùy theo cô bác anh chị và các bạn muốn ăn nhiều hay ít. Khuấy đều lên, nấu cho nước đường gừng sôi trở lại, sau đó để qua một bên. Trong khi nấu nước đường, mình cũng nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi để luộc bột. Mỗi viên bột thì mình sẽ lấy bằng với viên nhân ban đầu. Với cách làm này, cô bác anh chị và các bạn không thể vo viên trước, sau đó mình làm hết mới đi luộc một lần. Mà mình làm tới đâu, mình cho vào son nước sôi tới đó, vì bột rất mềm và dẻo. Nếu mà mình vo viên trước, bột dễ bị dính vào nhau và bị biến dạng. Mỗi lần luộc bột, tùy theo nồi lớn hay nhỏ mà cô bác anh chị và các bạn cho phần bột bánh vào. Mình đừng cho nhiều quá, nếu mà mình cho nhiều quá, bánh cũng sẽ không được tròn và phần bột không được chín đều. Mỗi lần làm, Hana chỉ luộc khoảng 10 tới 12 viên. Sau khi cho viên cuối cùng vào thì mình dùng phới dẹp đẩy nhẹ phần bột bánh ra để tránh bị dính vào đáy nồi. Phần bột chưa làm tới thì cô bác anh chị và các bạn nhớ bọc kín lại, kẻo bột bị khô. Luộc bột ở lửa vừa cho tới khi phần bột bánh nổi hết lên mặt nước là bột đã chín hoàn toàn. Lúc này mình sẽ vớt từng viên chè ra ngoài một tô nước lạnh. Tiếp tục làm như vậy cho tới hết phần bột còn lại. Phần bột còn dư, cô bác anh chị và các bạn có thể nắn những viên chè ỉ nhỏ nhỏ, có thể cho một ít đậu phộng rang vào để làm nhân bên trong, ăn cũng rất là ngon. Quê Hana hay gọi là chè lủm chủm. Những viên bột sau khi cho vào tô nước lạnh nguội bớt thì mình sẽ vớt ra cho vào son nước đường mình đã chuẩn bị trước, để những viên chè luôn bóng đẹp. Trước khi cho vào son nước đường, cô bác anh chị và các bạn nhớ dùng tay rửa sơ phần bột bánh bên ngoài. Mình sẽ nấu cho nồi chè sôi trở lại và để lửa nhỏ thêm khoảng 5 phút nữa thì mình tắt bếp. Với cách làm này, phần bột bánh bên ngoài rất là bóng đẹp, dẻo mềm, đặc biệt ăn rất là thơm ngon. Khi nấu chè xong ăn không hết, cô bác anh chị và các bạn có thể chia nhỏ ra, cho vào tủ đông. Khi nào ăn lấy ra xả đông hâm lại là ngon như mới. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào chiều thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của